Vin đang chơi trò mô hình Gundam thì bị cuốn vào. Cánh cổng dịch chuyển. Khi mở mắt ra, cậu đứng trước một thành phố cổ kính. Tường gạch đỏ rực và các Gundam khổng lồ màu đỏ đang tuần tra trên bầu trời. Vin gặp Eflami, một Gundam hình quỷ đỏ đáng yêu. Luôn tò mò và thích chơi đùa. Họ trở thành bạn bè. Cùng khám phá thành phố. Và luyện tập kỹ năng điều khiển Gundam bằng trò chơi thực tế ảo. Thành phố bị kẹt trong một vòng lặp thời gian. Do một lỗi trong hệ thống năng lượng Gundam. Vin và Flammy cùng hợp sức sửa lỗi. Sử dụng trí thông minh và tinh thần đồng đội để khôi phục sự sống cho thành phố. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Mong các bạn ủng hộ tớ để tớ có động lực làm ra nhiều sản phẩm hay hơn nữa và các bạn nhớ đăng ký kênh với like nhé.